Vâng, mời quý vị các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nữ trên sới vật Chùa Sàn, Phương Sơn, Lục Nam. Trận đấu giữa người đẹp Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong, Bắc Ninh và Nguyễn Anh Thơ của Hà Nội. Trận thi đấu được mong chờ rất nhiều. Lễ hội Chùa Sàn, thị trấn Phương Sơn, Lục Nam, Bắc Giang là một lễ hội thường niên hàng năm, diễn ra vào ngày 26 và 27 tháng 2 âm lịch. Chiếc thuyền rồng khá đẹp dùng để ra sới vật Chùa Sàn, Phương Sơn, ngự trên một hồ nước rất rộng. Và phía ngoài của khu di tích đình chùa, các trọng tài đang làm các thủ tục cần thiết để trận đấu được diễn ra. Như vậy là trận đấu diễn ra giữa hai nữ đô xinh đẹp chúng ta trên một sới vật có thể nói là đẹp mê hồn, đẹp nhất khu vực miền Bắc hiện nay, một sới vật ngự giữa hồ. Có điều thì quy mô và giải đấu ở đây vẫn đang được nâng cấp theo năm tháng. Sới vật đang được ban tổ chức lễ hội Chùa Sàn, Phương Sơn, Lục Nam nâng cấp hàng năm cả quy mô theo nghĩa đen và nghĩa bóng. Đòn đánh khá hay của anh Thơ. Anh Thơ đã ghi nhận bốc 1 rồi. Nữ đô Nguyễn Thị Thúy của Bắc Ninh, một nữ đô chuyên nghiệp đã từng tập luyện và thi đấu cho đội tuyển vật nữ tỉnh Thái Nguyên. Và Nguyễn Thị Nhung cũng đã đạt được khá nhiều các thành tích cùng đội tuyển vật nữ tỉnh Thái Nguyên. Tuy nhiên thì Nguyễn Thị Nhung cũng đã nghỉ tập luyện chuyên nghiệp và chuyển sang làm nghề tự do. Về cơ bản là Nguyễn Thị Nhung đã theo tiếng gọi của trái tim và làm theo mệnh lệnh của trái tim. Một pha bốc 1 của Nguyễn Thị Nhung. Anh Thơ của chúng ta là một nữ đô trẻ xuất thân từ vận động viên bóng chuyền. Như quý vị đã biết thì anh Thơ đã từng được gọi vào đội tuyển tập luyện cùng đội tuyển vật quân đội. Tuy nhiên thì sau một thời gian ngắn thì anh Thơ đã chuyển sang tập luyện cho đội tuyển bóng chuyền Kinh Bắc, Bắc Ninh trong thời gian khoảng 2 năm. Và do một lý do nhất định thì anh Thơ đã không thể theo được, không thể đi theo con đường chuyên nghiệp ở môn bóng chuyền. Về hiện nay thì anh Thơ đang xuất hiện rất nhiều trên các mặt sân sới vật hội làng và đặc biệt là các sân thi đấu bóng chuyền ở các lễ hội làng quê. Lợi thế trận đấu lúc này đang thuộc về Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong. Nguyễn Thị Nhung sang sau. Một điều quý vị các bạn lưu ý ở trận thi đấu này là theo luật thi đấu của hội Chùa Sàn, Phương Sơn, Lục Nam năm nay là luật thi đấu vật dân tộc cổ xưa, vật đi chết. Có nghĩa là khi đánh bại đối phương lấm lưng trắng bụng trên sàn đấu thì phải khống chế đối phương từ 3 đến 5 giây. Một luật vật rất khó khăn với các đồ vật mà kém về kỹ năng, kỹ thuật thi đấu. Tóm lại là những đồ vật mà không có kỹ thuật thi đấu thì rất khó để có thể đánh bại đối phương. Giống như thể lệ thi đấu của hội Chùa Sàn, Phương Sơn, Lục Nam, Bắc Giang. Lễ hội Chùa Sàn, đấu vật Chùa Sàn cũng là một lễ hội khá lớn tại Bắc Giang, cùng một số lễ hội vùng ven sông Cầu, ở bờ Tây của sông Cầu. Và bên kia bờ Nam là khu vực trấn Kinh Bắc, Bắc Ninh. Nguyễn Thúy vẫn đang rất khó khăn để có thể đánh bại được anh Thơ. Anh Thơ có thể lực tốt hơn rất nhiều so với Nguyễn Thị Nhung, nhưng kinh nghiệm thi đấu,
Kỹ thuật thi đấu thì Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong hơn hẳn so với Anh Thơ. Một miếng gông, liệu Nguyễn Thị Nhung có thể khống chế được Anh Thơ trên thảm đấu không? Một pha tì đè rất khôn ngoan, khống chế cả chân phải và tay phải của Nguyễn Thị Nhung. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Một miếng gồng rất gọn gàng. Miếng gồng gọn gàng và một pha khống chế khôn ngoan, khống chế cả tay và chân của Anh Thơ. Như vậy là nữ đô xinh đẹp Nguyễn Thị Nhung của Bắc Ninh đã giành thắng lợi tuyệt đối trước Anh Thơ. Cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay thì quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem và lan tỏa bộ môn võ vật dân tộc của chúng ta ra với cộng đồng. Một nữa xin được cảm ơn và chào tạm biệt quý vị và các bạn.